5 lựa chọn quan trọng của cuộc đời. Trong vô vàn lựa chọn mà đời người phải trải qua, không phải lúc nào chúng ta cũng đúng. Nhưng trước những lựa chọn quan trọng nhất, việc đưa ra quyết định sáng suốt sẽ cho chúng ta một cuộc đời thăng hoa như mong muốn và ngược lại. Đối với những người trẻ, điều này lại càng có ý nghĩa hơn bởi họ có cả một tương lai phía trước đang chờ đợi. Mà việc đưa ra những lựa chọn đúng được sớm chừng nào lại khiến tương lai ấy rõ ràng hơn chừng đó. 1. Chọn lẽ để sống. Lẽ sống chính là hoài bão và sứ mệnh của cuộc đời, là giá trị nền tảng, chuẩn hành xử của chính mình. Xác định lẽ sống chính là trả lời câu hỏi: mình là ai, mình sống để làm gì, mình sẽ dùng cuộc đời của mình vào việc gì, và việc đó có đáng để dùng hay không. Xác định lẽ sống cũng chính là việc chọn cho mình lý do để sống. Rốt cuộc ý nghĩa của cuộc đời mình nằm ở đâu? Được coi là đích đến, bánh lái, hay sẽ là ma đưa lối, quỷ đưa đường trong cuộc đời chúng ta? Đây là lựa chọn quan trọng bậc nhất, ảnh hưởng tới tất cả những lựa chọn còn lại. Không phải ai cũng chọn được đúng đích đến và bánh lái cho mình, và hậu quả là cuộc đời của họ nhiều khi sẽ rất uổng phí hoặc vô cùng bi kịch. Con người sinh ra vốn dĩ là lương thiện, nhưng chọn lẽ sống khác nhau thì sẽ có những con người khác nhau, cuộc đời khác nhau và số phận khác nhau. 2. Chọn người để lấy. Phải bắt đầu lựa chọn này từ việc mình muốn có một gia đình như thế nào. Tình yêu là một phạm trù hoàn toàn mang tính cảm xúc, nhưng hôn nhân lại có cả yếu tố lý trí. Lấy vợ, lấy chồng thì có lẽ ai cũng làm được, chỉ trừ những người không thèm lấy hoặc không tìm được người phù hợp. Tuy nhiên, không phải ai cũng tìm cho mình được một người vợ, người chồng và đồng thời cũng là một người bạn đời. Người ta hay nói là trong tất cả các kiểu bạn, bạn xã giao, bạn tâm giao, bạn tư giao, bạn tri kỷ, thì chọn người bạn đời là khó nhất. Khi chọn bạn đời, điều kiện cần là tình yêu thương, nhưng quan trọng hơn là cả hai phải chia sẻ được lẽ sống và hệ giá trị suốt cả cuộc đời. Có thể khi cưới nhau, vợ chồng chưa thực sự là bạn đời, chưa xác định rõ lẽ sống, nhưng có chung một hệ giá trị. Nhưng họ sẽ cùng thay đổi nhau và thay đổi chính mình để không chỉ là người chồng, người vợ của nhau, mà còn là những người bạn trên hành trình còn lại của cuộc đời. Được như vậy, cuộc đời sẽ thăng hoa. 3. Chọn việc để làm. Thực tế cho thấy đang có xu hướng chọn nghề và đổi nghề theo mốt. Nghề nào cũng được gắn mác thời thượng, là giới trẻ đổ xô vào tìm vận may. Thậm chí, khi đã thành công với một nghề nào đó, thì phần đông lại cùng tìm đến một nghề, đó là nghề chính trị. Thực ra, xã hội có nhiều đỉnh chứ không chỉ có một đỉnh là quyền lực. Trở thành một chính trị gia tài ba là một đỉnh, trở thành một nhạc sĩ lớn cũng là một đỉnh, trở thành một bác sĩ giỏi cũng là một đỉnh, trở thành một kiến trúc sư danh tiếng cũng là một đỉnh. Thực ra, làm một bác sĩ giỏi vẫn tốt hơn làm một viện trưởng tồi. Làm một giáo sư giỏi thì quan trọng hơn là làm một hiệu trưởng kém. Thực ra, làm sếp hay là làm lính, làm thầy hay làm thợ, làm quan hay làm dân, làm chủ hay làm thuê đều không quan trọng. Mà quan trọng là làm cái gì mà mình giỏi nhất, phù hợp với tính cách của mình nhất và tạo ra giá trị nhiều nhất, cả về giá trị tài chính và giá trị xã hội. Bên cạnh chọn công việc và nghề nghiệp phù hợp để làm, chúng ta cũng cần tìm cho mình một nơi làm phù hợp để gắn bó, như công ty, tổ chức nào, ngành nào, lĩnh vực nào, vùng miền nào. Điều này rất quan trọng vì công việc không chỉ là chỗ để đóng góp, mưu sinh, mà còn là nơi để học tập và phát triển. Ngày nay, người ta bị ảnh hưởng bởi chính nơi làm việc nhiều hơn là nơi mình học. Cũng đều tốt nghiệp một trường đại học, đều học giỏi như nhau, nhưng sau mấy năm ra trường sẽ có hai cuộc đời khác nhau, hai tương lai khác nhau, mà nguyên nhân là vì đã có hai lựa chọn về công việc khác nhau. 4. Chọn thầy để học.
Sự học luôn là một sự nghiệp quan trọng nhất trong cuộc đời của mỗi người. Dưới đây là 5 người thầy gần gũi và hữu ích nhất. Thầy đây là những người thầy bằng xương, bằng thịt, trực tiếp khai sáng trí tuệ và nuôi dưỡng tâm hồn cho chúng ta. Thầy thì có nhiều, nhưng không phải ai cũng là người thầy đúng nghĩa. Không phải ai cũng có thể dẫn dắt người học làm chủ quá trình học và khám phá thế giới vô tận của tri thức. Vì thế mà việc chọn đúng người để học, để tôn làm thầy có ý nghĩa quan trọng là vậy. Sách là một trong những con đường dễ nhất, rẻ nhất và nhanh nhất cho sự học của mỗi người. Sách không chỉ là người thầy mà còn là người bạn tri kỷ, luôn tử tế, nhẫn nại, chờ đợi và chịu đựng chúng ta. Học từ sách là học từ những bộ óc vĩ đại nhất của lời người, là việc biến túi khôn của nhân loại vốn đã được đúc kết trong sách thành của mình. Chúng ta có thể đưa ra những người thầy vĩ đại nhất của thế giới, từ cổ tới kim, từ đông sang tây, về tận nhà để dạy cho mình, bất kể thời điểm nào mà chi phí nhiều khi chỉ bằng một tô phở. Tuy nhiên, không đọc sách thì chắc chắn là không giỏi, nhưng đọc sách nhiều cũng chưa chắc tạo ra giá trị. Vấn đề còn nằm ở chỗ chọn sách nào để đọc như thế nào và học được gì từ sách. Kinh nghiệm. Trên đời này có những cái mà không trả giá thì không thể học được, nhưng cũng có những cái không cần trả giá cũng có thể học được. Cuộc đời chúng ta sẽ không thể tránh khỏi những thất bại. Vấn đề là sau mỗi thất bại thì phải rút ra được những bài học để những thất bại tương tự không còn tái diễn trong tương lai. Có những người cho rằng nếu muốn không thất bại thì tốt nhất là đừng có làm gì nữa. Nhưng nếu vậy thì sẽ có một thất bại cực lớn khác, đó là thất bại cả cuộc đời. Để hạn chế thất bại và trả giá, cần phải học rất nhiều từ hai người thầy đầu tiên là thầy và sách. Nhân vật. Họ có thể là các bậc thức giả để chúng ta học tri thức, hoặc những nhân vật có ảnh hưởng trong xã hội, học tinh thần, ý chí. Chính những câu chuyện thành công, thất bại, những trải nghiệm, tư tưởng, tài năng và nhân cách của họ sẽ là bài học quý giá cho mình trên con đường tự khai sáng bản thân mình và những người quanh mình. Tuy nhiên, phải có năng lực thẩm định, biết mình là ai, biết ai là ai, cái gì là cái gì. Nếu không thì sẽ vô cùng nguy hiểm. Người đáng khinh thì lại trọng, người đáng trọng thì lại khinh. Internet được coi là một trong những phát minh quan trọng nhất của thế kỷ 20, làm cho cả nhân loại thay đổi một cách sâu sắc và khác biệt hẳn so với những thời kỳ trước đó. Internet thực sự là công cụ hữu hiệu cho sự học của mọi người. Thời đại Internet hình thành hai loại người. Một là công dân mạng và sâu mạng. Công dân mạng là những người sử dụng Internet như một công cụ để nâng cao kiến thức của mình, phục vụ cho công việc và cuộc sống. Còn sâu mạng là những kẻ phung phí phần lớn thời gian, sức lực của mình vào những trò tiêu khiển trên mạng hoặc phá hoại, có thể là sâu cuốn lá như game online, sâu đục thân, coi phim xét, sâu chat là tán chuyện gẫu, sâu phá hoại, những hacker màu đen. Là công dân mạng hay sâu mạng, đó cũng là một lựa chọn quan trọng đối với người trẻ trong thời đại này. 5. Chọn bạn để chơi. Nói đến con người là hàm ý tới con người xã hội với nhiều mối quan hệ đan xen, và cũng chính những mối quan hệ đó định hình chân dung một người. Chẳng hạn phương Tây có câu: hãy nói cho tôi biết bạn của bạn là ai, tôi sẽ nói bạn là ai. Còn ông bà mình khi nhận xét về một người hoặc một nhóm người nào đó thì thường nói mã tầm mã, ngưu tầm ngưu, hoặc gần mực thì đen, gần đèn thì rạng. Ngoại trừ một số người quá đặc biệt, quá cá tính thì gần mực sẽ không đen, mà gần đèn cũng chẳng sáng. Trong đời người, ngoài người bạn quan trọng nhất là người bạn đời thì cần phải có bạn tâm giao, bạn thâm giao, thậm chí là bạn tri kỷ, chứ không phải chỉ có những bạn hời hợt, quen biết xã giao, ngoại giao. Họ là những người cùng nhau chia sẻ niềm vui, nỗi buồn,
chia sẻ một hệ giá trị và những tư tưởng sống, giá trị sống. Dẫu vậy, họ có thể có những con đường khác nhau trên hành trình lập thân, lập nghiệp. Có thể nói, bạn bè chính là tài sản của mỗi người, giàu vì bạn, sang vì vợ, là nguồn chia sẻ, động viên, hỗ trợ khi cần thiết. Song, như thế không có nghĩa là tận dụng bạn, lợi dụng bạn. Ngược lại, chơi với bạn cần phải xác định là để giúp bạn cùng phát triển và tiến bộ. Một tình bạn nếu được xây đắp trên tinh thần như vậy thì sẽ vô cùng bền vững và tốt đẹp. Chọn lẽ để sống là chọn đích đến và bánh lái, là chọn một hệ điều hành cho cuộc đời. Chọn người để lấy là chọn cho mình một gia đình, một tổ ấm, một nơi chốn bình yên để đi về, để là bệ phóng của nhau trong cả cuộc đời. Chọn việc để làm là chọn cho mình một sự nghiệp để hiện thực hóa giấc mơ cuộc đời. Chọn thầy để học là chọn những nhân vật hoặc phương cách để trang bị cho mình những hiểu biết và năng lực để hoạch định và thực thi chiến lược cuộc đời. Chọn bạn để chơi là kiếm tìm và nuôi dưỡng những tình bạn đẹp nhằm làm giàu có thêm cho cuộc đời của mình. Tất cả những lựa chọn quan trọng này cần phải được đặt ra và thi triển hết sức nghiêm túc để những câu hỏi ở đầu bài: mình là ai, mình sống để làm gì, cuộc đời mình sẽ đi về đâu, rốt cuộc mình dùng lẽ sống cuộc đời mình vào việc gì và việc đó có đáng để dùng hay không. Mình muốn có một cuộc đời ra sao, được trả lời một cách trọn vẹn. Bằng cách đó, người trẻ sẽ có một cuộc đời đáng sống như có thể đúc kết thành. Lựa chọn của bạn quyết định cuộc đời của bạn. Giá trị bạn chọn sẽ quyết định số phận của bạn.